Cùng vô hiệu nào. Kính thưa quý vị, nói về Valentine, chắc hẳn ai cũng biết đó là ngày lễ tình nhân, ngày tôn vinh những tình yêu đẹp. Nhưng lại hỏi, tình yêu là gì? Cái này khó à nha. Ngay cả Xuân Diệu mà còn khăng khăng cho rằng làm sao có thể cắt nghĩa được tình yêu. Có nghĩa gì đâu một buổi chiều gặp em thả diều nơi sở thú, về nhà nhớ nhớ, thế là yêu. Như vậy vẫn chưa xong. Mấy ông bà bên đo lường thì nói rằng tình yêu như tô bún riêu, bao nhiêu sợi bún, bấy nhiêu sợi tình. Bất thình lình, các nhà chuyên gia ẩm thực lại lên tiếng. Họ phản biện rằng tình bạn mới như bún riêu, còn tình yêu thì như hủ tiếu. Cuộc đời không thể thiếu hủ tiếu và bún riêu. Kính thưa quý vị, nói tới, nói lui, nói xuôi, nói ngược mà cũng chưa biết tình yêu là cái gì. Vậy thì bây giờ Hùng Rô mời tất cả quý vị và các bạn cùng nhau bàn luận về tình yêu. Vâng, xin cảm ơn. Các bác sĩ cho rằng tình yêu là căn bệnh cần chữa trị bệnh nhân bằng chế độ nằm giường, hô hấp nhân tạo và massage lồng ngực. Nhà vật lý, sao lại gọi tình yêu là căn bệnh được khi mà nó tiêu hao năng lượng nhiều như thế? Phải gọi tình yêu là hoạt động. Nhà cơ học, sao lại gọi tình yêu là hoạt động được khi mà tổ hợp máy chính vẫn đứng yên? Phải gọi tình yêu là nghệ thuật. Why you always lying? Nhà nghiên cứu nghệ thuật, sao lại gọi tình yêu là nghệ thuật khi mà ai cũng e ngại phô ra cho người khác xem? Phải nói tình yêu là trò gian lận. Luật gia, sao gọi tình yêu là trò gian lận khi mà hai phía đều thỏa mãn? Phải nói tình yêu là hợp đồng sản xuất. Nhà doanh nghiệp, sao lại gọi tình yêu là hợp đồng sản xuất được khi mà chi phí tốn kém nhiều hơn giá trị sản phẩm cuối cùng? Phải nói tình yêu là khoa học. Giáo sư, sao gọi tình yêu là khoa học được khi mà đám sinh viên làm được còn tôi thì không? Vội vàng anh chọn đóa hoa, anh lựa thỏi sô-cô-la ngọt ngào. Lòng anh thành khẩn ước ao, em sẽ vui sướng lên cao tận trời. Nhẹ nhàng anh khẽ ngỏ lời, tình anh mãi mãi trọn đời không phai. Yêu em chẳng cần đúng sai, nguyện dâng tất cả đời trai cho nàng. Em cười, ngốc quá vậy chàng, biết em đã trao chàng từ lâu.